Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 151, ngay khi Vương Sung định cậy đông bắt nạt kẻ yếu, thì bất ngờ các đại thế gia lớn xuất hiện khiến tên nhóc con cứng họng. Còn Diệp Phàm, anh ấy thì không muốn bỏ qua cho tên nhãi con kia. Nhìn Vương Sung, thanh âm Diệp Phàm vang lên nói: "Nhóc con, người không lớn nhưng cái miệng lại không nhỏ, cuồng ngạo tận trời." Lời vừa dứt, hư không chấn động dữ dội, một bàn chân khổng lồ dài tới cả trượng, bao phủ bởi kim quang rực rỡ, từ trên trời cao giáng thẳng xuống. Một tiếng ầm vang dội, bụi bay mù mịt, mặt đất rung chuyển theo từng nhịp bước. Vương Sung liền chống đỡ hư ảnh vừa công kích mình. Sau đó, hai người này bắt đầu giao chiến, còn những người xung quanh không ai động thân bởi vì họ hiểu, nếu như mình động, đám người Vương gia cũng động. Cứ thế, Vương Sung và Diệp Phàm quyết đấu, giữa không trung, từng đòn va chạm mạnh mẽ ầm ầm nổ vang khiến nơi đây rung động. Lần này gặp lại, tên nhãi Vương Sung đã có chiến lược mạnh hơn, hắn ta vô cùng hung hãn lao tới tấn công Diệp Phàm. Đáng tiếc, như vậy vẫn là chưa đủ, chỉ trong nháy mắt, Vương Sung đã bị Diệp Phàm tẩn trong một trận, khiến hắn ta đau đớn. Thậm chí, Diệp Phàm còn lấy mạng được Vương Sung, chỉ tiếc rằng tên nhãi con kia có thần phù, hắn nhanh chóng được tái tạo lại. Đến đây, hai tên cận vệ giống như sinh vật thái cổ đồng thời ra tay ngăn Diệp Phàm. Thế nhưng, Diệp Phàm vẫn mặc kệ bọn chúng và muốn lấy mạng Vương Sung. Thế nhưng đúng lúc này, thanh thánh kiếm khổng lồ kèm theo hình ảnh chân long, thần hoàng bổ xuống ngăn cản Diệp Phàm. Sau đó, thanh âm Vương Đằng từ xa vang lên nói: "Nếu đệ đệ của ta bỏ mạng, ta sẽ đại khai sát giới, chém từng người bên cạnh ngươi." Diệp Phàm không hề nao núng, đáp trả: "Vậy ta chém ngươi trước." Dứt lời, anh ấy liền hóa ra một con xích long khổng lồ cắn xé thanh kiếm. Ngay lúc nghìn cân treo sợi tóc, hai chiếc chiến xa cổ mang hơi thở hồng hoang lao tới, phá tan mọi cản trở, cuốn lấy thiên đế thánh kiếm và Vương Sung rời đi. Sự lúc chiến sự đang ở thế giằng co, mặt đất bỗng rung chuyển dữ dội, một người đột nhiên kinh hô nói: "Tần lĩnh Đại Long Thiên Cổ bắt đầu di động." Tiếng rồng ngâm chấn động 33 tầng trời, báo hiệu Long Huyệt và Hóa Tiên Trì sắp rời đi. Ngay lập tức, từng đoàn người chia nhau rời khỏi đây. Khi tới gần Hóa Tiên Trì, một cảnh tượng huyễn lệ hiện ra trước mắt, đầm nước như ngọc bốc hơi rực rỡ, tràn ngập linh khí, trung tâm có một quả cầu. Ngay lập tức, Diệp Phàm cùng mọi người cẩn thận nhìn quanh nó một lượt. Sau một hồi thảo luận, Diệp Phàm quyết định sẽ khám phá nó. Chớp mắt, chỉ thấy thân hình Diệp Phàm bay lên không trung. Ngay sau đó, thiên nhãn của anh ấy liền khai mở. Nhất thời giữa hư không, một con mắt vàng rực khổng lồ hiện ra. Nhìn vào quả cầu kia, Diệp Phàm thấy bên trong là một sinh vật kinh khủng. Thế nhưng, đám người đến sau lại cứ nghĩ đó là bảo vật. Bởi vậy, bọn họ quyết định sẽ mở quả cầu khổng lồ kia ra. Nhất thời, công kích của bọn họ đồng loạt phóng tới. Cuộc tranh đoạt viên thần châu của các thánh chủ đã dẫn đến kết quả kinh hoàng. Thần châu vỡ nát, nhưng bên trong không phải tiên đan mà là một sinh vật đầy lông đỏ, ánh mắt bắn ra huyết quang khiến các thánh chủ cũng phải khiếp sợ. Diệp Phàm nhận ra đó chính là tổ sư Nguyên Thiên đời thứ 3 đã phát sinh biến đổi bất thường khi về già. Ngay lập tức, Nguyên Thiên sư đời thứ 3 của Đông Hoang bị biến đổi bất thường, bắt đầu một cuộc thảm sát tàn khốc. Nó di chuyển như một luồng huyết quang, dùng móng vuốt xé xác các đại năng, thậm chí nhai nát các binh khí bản mệnh của giáo chủ như nhai đậu phộng. Nhất thời, nó liền biến nơi đây thành địa ngục trần gian. Ngay cả các giáo chủ hợp lực trấn áp cũng không thể ngăn cản bước chân của quái vật lông đỏ. Chỉ trong chớp mắt, nơi đây đã biến thành một cuộc đại chiến khốc liệt. Đúng vào lúc đó, Diệp Phàm đột nhiên tiến lại gần. Khi anh ấy thi triển nguyên thuật gọi một tiếng tổ sư, quái vật lông đỏ bỗng khựng lại. Nhưng ngay sau đó, ma tính lại chiếm lấy, nó phân thân thành nhiều sinh vật lông đỏ với những xúc tu dài lao tới tấn công mọi người. Ngay vào thời điểm thây chất thành núi, một biến cố làm chấn động vạn cổ đã xảy ra. Từ giữa Hóa Tiên Trì, bọt nước văng tung tóe, miếng đồng xanh mang theo gốc thanh liên nhỏ bay lên, hào quang xanh biếc rực rỡ che phủ vạn vật, gốc thanh liên bỗng hóa hình thành một nam nhân anh vĩ, khí chất áp đảo cửu thiên thập địa. Nhìn người này, tiếng hô kinh hãi vang lên khắp nơi nói: "Thanh đế, là Thanh đế!" Lời vừa dứt, từ những vị giáo chủ đứng đầu năm vực cho đến Thiên Kiêu 9.000 năm trước, tất cả đều bàng hoàng rúng động. Vị đại đế cuối cùng của nhân thế, người được cho là đã tọa hóa 1.000 năm trước, nay lại bước ra từ Hóa Tiên Trì. Tự xuất hiện của ngài không chỉ là cứu cánh cho quần hùng mà còn là một minh chứng chấn động rằng Thanh đế, ngài vẫn luôn tồn tại. Vừa xuất hiện, Thanh đế đã đứng đối diện với cái đầu khỉ khổng lồ đầy lông, báo hiệu cho một cuộc đại chiến kinh người sắp diễn ra. Và liệu rằng tiếp theo trong tập 153, diễn biến sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!